Trúc Mã đối xử tốt với tất cả con gái, chỉ trừ tôi là tệ bạc, cũng là trò chơi trừng phạt. Những cô gái khác chỉ cần cười với cậu ta một cái, cậu ta liền làm hắc kỵ sĩ, uống rượu giúp họ. Nhưng đến lượt tôi, cậu ta lại chỉ tay bảo hoặc là chạy 10 vòng sân hoặc là uống rượu. Cậu ta còn ngăn cản người khác giúp tôi. Lâm Ngọc có tay có chân, chút hình phạt con này có gì mà không làm được. Đến đại hội thể thao, cậu ta thiết kế đồng phục cho cả lớp nhưng lại thiếu duy nhất một cái của tôi. Cậu ta cười khẩy, đại tiểu thư, ai lại thèm mấy thứ xấu xí này. Đến khi tôi mặc bộ đồ khác vào, cậu ta lại bóp nát chai nước trong tay. Mẹ kiếp, bọn mày mặc đồ đôi cái quái gì. Lớp có tổng cộng 49 người, áo lớp lại chỉ có 48 cái. Việc đặt mua áo lớp vốn là trách nhiệm của ủy viên văn nghệ, nhưng lại bị Ôn Hạ Quân cướp mất. Cậu ta đứng trên bục giảng, đập tay xuống bàn một cái, thu hút sự chú ý của cả lớp về phía mình. Mọi người đều biết sắp đến đại hội thể thao rồi, lần này trường yêu cầu mỗi lớp phải mặc đồng phục lớp đi diễu hành. Bố tớ quen nhiều nhà thiết kế, vụ áo lớp lần này để tớ lo hết. Thế nào? Cả lớp im phăng phắc rồi ngay lập tức tiếng hoan hô vang dậy từ phía. Ôn Hạ Quân nhướng mi mắt, lười biếng liếc nhìn tôi một cái. Cây bút tôi đang viết trên giấy nháp khựng lại, trái tim cứ thế chìm dần xuống. Từ sau khi lên cấp 2, Trúc Mã Ôn Hạ Quân đã thay đổi rồi. Cậu bé hồi nhỏ đi đâu cũng đòi gọi tôi, hễ không thấy tôi là khóc nhè năm nào, giờ lại trở nên thích bắt nạt tôi. Ban đầu là dẫn đầu đám con trai trêu chọc tôi, hễ có ai thích tôi là cậu ta làm ầm lên cho cả trường biết. Anh em của cậu ta bảo Lâm Ngọc, nghe nói thằng nhóc lớp bên thích cậu, thế thì không được đâu nha. Cậu là vợ nhỏ của anh Ôn chúng tớ, bị người ta cũng mất thì làm thế nào? Những lúc ấy, Ôn Hạ Quân sẽ mất kiên nhẫn đá vào ghế người đó một cái. Thôi đi, tao không hứng thú với loại con gái yếu nhất như nó. Nhưng rõ ràng hồi bé chính cậu ta là người khóc lóc cầu xin bố mẹ hai bên hứa hôn cho chúng tôi, còn lén trộm trang sức vàng của nhà mình đưa cho tôi nè. Mẹ tớ bảo cưới vợ phải đưa ngũ kim, cái này là sính lễ. Đêm đó cậu ta bị bố mẹ cho một trận song kiếm hợp bích tơi bời, nhưng sính lễ này cũng coi như đã nhận. Dần dần cậu ta không còn thỏa mãn với việc bắt nạt bằng lời nói nữa. Mỗi lần mua đồ cho các bạn nữ trong lớp, cậu ta luôn quên mất phần của tôi. Thậm chí mỗi lần thông báo giờ họp nhóm thảo luận cho tôi đều là giờ đã bị lùi lại một tiếng. Mới đầu tôi còn cắn môi nén nước mắt, cậu ta liền xoa đầu tôi, ghé vào tai tôi nói, Tiểu Ngọc, đừng buồn, tôi chỉ muốn cậu nghỉ ngơi thêm chút thôi. Một lần, hai lần, lâu dần tôi cũng nhận ra, cậu ta chẳng hề quên, cậu ta cố tình không mua cho tôi, cố tình không cho tôi tham gia. Mẹ tôi lại bảo, A Ngọc, có phải sau đó Ôn Hạ Quân đưa quà cho con không? Có phải lúc con đến học nó cũng không để ai bắt nạt hay nói xấu con không? Điều đó chứng tỏ trong lòng nó rất để ý đến con, nhưng con trai ở tuổi này chưa biết cách bày tỏ. Có thể nó chỉ muốn thu hút sự chú ý của con, chỉ là dùng sai cách thôi. Con đi nói chuyện với Ôn Hạ Quân xem. Hậu quả của việc nói chuyện là quả bóng rổ trên tay Ôn Hạ Quân sượt qua tay tôi. Tôi run lên một cái, nhìn thấy khuôn mặt không biết là đỏ vì giận hay vì nóng của cậu ta, cùng đôi môi đang mấp máy liên tục. Ai mẹ nó thèm muốn mày nhìn hả? Người theo đuổi ông đây nhiều như thế sao cứ mỗi mày là thích rát vàng lên mặt mình vậy? Sao mày không nói là tự mày cứ muốn làm vợ tao nên mới để ý nhiều thế? Đã bảo mấy cái đó là do tao trí nhớ kém. Mày nghĩ lắm thế làm mẹ gì? Cậu ta căng cứng lưng bỏ đi rồi lại nhíu mày chạy ngược về trước mặt tôi. Cậu ta há miệng gào lên, Lâm Ngọc, tao nhìn mày bao nhiêu năm nay, sớm đã nhìn phát ngán rồi, tao cũng tuyệt đối sẽ không bao giờ thích mày đâu. Đêm đó, tôi nằm sấp trong phòng khóc sưng cả mắt. Những lời hứa hồi nhỏ của Ôn Hạ Quân, câu nào tôi cũng coi là thật. Tôi cũng thật sự thích cậu ta. Bài vở ngày càng nặng, tôi cũng dần không còn thời gian để ý đến những cảm xúc này nữa. Như lần này ủy viên văn nghệ đếm xong số áo, lúng túng nói nhỏ, sao lại thiếu một cái nữa rồi. Tôi ngồi tại chỗ đến bút cũng cầm không nổi. Ngước mắt lên, tôi bắt gặp ánh mắt đầy vẻ trêu tức của Ôn Hạ Quân. Tiếng bàn tán bên tai bỗng nhiên phóng đại. Cái thiếu này chắc lại là của Lâm Ngọc rồi. Ôn Hạ Quân bình thường nhìn khách sáo với mọi người lắm mà. Hôm trước tớ ngã cậu ấy còn dìu xuống phòng y tế mua thuốc cho. Sao cứ đụng đến Lâm Ngọc là lại dở thói xấu thế nhỉ? May mà người bị thiếu không phải là tớ chứ không tớ ngại chết mất. Cả lớp ai cũng có mỗi mình không có. Chắc tớ phải suy nghĩ cả đêm xem mình có chỗ nào không tốt. Đồng thời tôi cũng nhớ lại lần trước đi ngang qua con hẻm nhỏ. Anh em của Ôn Hạ Quân hỏi cậu ta, anh Ôn, bắt nạt chị Lâm thú vị thật đấy. Mỗi lần chị ấy đối mặt với anh là y như con thỏ đế. Anh bắt nạt thế nào, chị ấy cũng chỉ đỏ hoe mắt nhìn anh. Đừng nói chứ, ánh mắt đó làm tao nhìn cũng thấy rung động. Ngay lập tức tên đó bị đá ngã lăn quay. Mày bớt đánh chú ý lên người Lâm Ngọc đi, muốn bắt nạt chỉ có ông đây mới được bắt nạt. Có người gặng hỏi tại sao chứ? Đừng bảo anh thích chị Lâm nhé. Thích cái rắm là tao nhìn nó thấy phiền. Cứ lượn lờ trước mặt tao, nhìn nó còn cười với mày. Mỗi lần nhìn thấy trong lòng tao lại bực bội điên lên được. Nhưng học cùng một lớp mà lại một người nữa bị đá ngã. Trong khoảnh khắc đó, tôi hiểu ra tất cả. Đây hoàn toàn không phải là sự để tâm như mẹ tôi nói, chỉ là trò đùa ác ý của Ôn Hạ Quân mà thôi. Máu toàn thân như chảy ngược, răng tôi bắt đầu va vào nhau cầm cập. Hóa ra con người ta trở nên xấu xa, đều có dấu vết để lần theo. Ôn Hạ Quân phát xong áo cho tất cả mọi người, lượn lờ đến bên cạnh tôi. Đại tiểu thư chắc chướng mắt loại hàng này nhỉ? Tôi nhìn cậu ta, bỗng nhiên bật cười nhẹ nhõm.
Đúng vậy, rác rưởi cậu đưa tôi nhìn cũng chẳng muốn nhìn một cái. Cả lớp lập tức vang lên tiếng hít khí lạnh. Mắt Ôn Hạ Quân đỏ ngầu, không ai dám lên tiếng vào lúc này. Ngược lại Hoa Khôi lớp bên đang đứng ngoài cửa sổ vẫy tay, miệng gọi tên Ôn Hạ Quân. Cậu ta không thèm để ý, tay đè chặt lên bài thi tôi đang cầm. Vậy sao? Thế thì giỏi lắm. Vốn tưởng là tao tự tay thiết kế riêng cho mày một bộ, xem ra mày cũng chẳng thèm. Nếu là trước đây, tôi nhất định sẽ nói chuyện tử tế với Ôn Hạ Quân, và sau khi nhận được món đồ cậu ta lén đưa cho, tôi sẽ nín khóc mỉm cười. Nhưng khi nhận ra tình cảm bao năm qua đã hóa thành vũng bùn loãng thì mọi thứ chẳng còn ý nghĩa gì nữa. Sự bù đắp sau đó, sự đối xử đặc biệt, đầu óc tôi dần trở nên tỉnh táo. Mỗi lần cậu ta đối xử khác biệt chính là đang nướng tôi trên lửa hết lần này đến lần khác. Hơn nữa đồng phục lớp mà có một cái khác biệt, chắc chắn sẽ là kẻ nổi bật nhất, kỳ quặc nhất. Cái đó cũng chẳng thể gọi là tốt đẹp gì. Ngay trong lúc giằng co, Hoa Khôi lớp khác là Kiều Di đi đến bên cạnh Ôn Hạ Quân, khoác tay lên vai cậu ta. Không phải bảo đưa em đi xem bóng sao? Sao còn lãng phí thời gian ở đây? Ôn Hạ Quân không trả lời, đôi mắt tóe lửa trừng trừng nhìn tôi. Rồi cậu ta lao mạnh về chỗ ngồi, lôi từ trong cặp ra chiếc áo màu nhạt được bọc kỹ trong màng nhựa, ném lên người Kiều Di. Ánh mắt cậu ta vẫn găm chặt vào tôi. Đại tiểu thư không cần, cho em đấy. Tôi nhận ra đó là nhãn hiệu mà trước năm 14 tuổi, sinh nhật nào Ôn Hạ Quân cũng tặng tôi. Nhà thiết kế này đã nghỉ hưu từ 3 năm trước, muốn cầu ông ấy thiết kế lại thì phải làm chân sai vặt miễn phí cho ông ấy 1 tháng. Vào mùa hè vừa rồi, Ôn Hạ Quân đúng là đã biến mất 1 tháng. Nói không đau lòng là nói dối. Đồ tốt em xin nhận cơ mà. Lâm Ngọc đùa thôi mà cậu tin là thật thì mất vui đấy. Kiều Di cười tươi rói kéo góc áo Ôn Hạ Quân bị cậu ta bất lực vỗ nhẹ 2 cái. Bình thường tôi chỉ đi chậm một chút cậu ta cũng đã mất kiên nhẫn thúc giục. Tôi cười khổ, rõ ràng có thể rất dịu dàng. Tiếng chuông vào lớp cũng vang lên đúng lúc này. Đám đông xem náo nhiệt cũng giải tán. Tôi thu lại cảm xúc tiếp tục cắm cúi làm đề. Cả một ngày hôm đó, tôi không thèm để ý đến Ôn Hạ Quân nữa. Giờ tự học buổi tối kết thúc, Ôn Hạ Quân theo thói quen cũ đi tới, đợi tôi thu dọn đồ đạc rồi chuẩn bị đưa tay ra xách cặp giúp tôi. Từ rất nhỏ, cậu ta đã hình thành thói quen xách đồ giúp tôi, nhưng lần này tôi gạt phăng tay cậu ta ra. Giọng lạnh lùng, không phiền cậu, chuyện nhỏ này tôi tự làm được, với lại sau này cũng không cần nữa. Cậu ta sững người rồi lập tức hoàn hồn, chiếc cặp xách bị ném mạnh xuống đất. Mày có ý gì? Lâm Ngọc, mày muốn vạch rõ giới hạn với tao, chỉ thế thôi mà mày không chơi được à? Tôi không biết giới hạn đùa giỡn của cậu ta ở đâu, cũng không biết trong sự trêu chọc của cậu ta rốt cuộc có mấy phần chân tâm. Nhưng tất cả những điều đó không phải là lý do để cậu ta làm tổn thương tôi. Thích là thích, không thích thì dù thế nào tôi cũng không thích. Có người chép miệng, vãi, Lâm Ngọc đổi tính rồi, sao tự nhiên bá đạo thế? Tôi nhìn chằm chằm Ôn Hạ Quân, không lên tiếng. Ở bên Ôn Hạ Quân quá lâu, bình thường đi học tan học lại dính lấy nhau, sự yêu thích đã mọc rễ trong lòng, nên tôi cũng vô thức thu lại tính khí trước mặt cậu ta. Nhưng giờ không cần thiết nữa, cậu ta hoàn toàn không xứng đáng để tôi đối xử tử tế. Tôi nhặt cặp lên bỏ đi, sau lưng là tiếng bàn ghế va vào nhau loảng xoảng. Giờ ra chơi sau tiết truy bài sáng hôm sau, tôi ném thẳng hộp quà vặt trong ngăn bàn lên mặt bàn của Ôn Hạ Quân. Sau này đừng đưa tôi mấy thứ này nữa, tôi chẳng thích ăn chút nào. Thật ra tôi rất thích, chỉ là đó là chuyện của trước kia khi Ôn Hạ Quân chưa thay đổi. Cậu ta từng thích đi khắp nơi săn lùng những món đồ mới lạ để tặng tôi. Khi đó cậu ta thường chống cằm nhìn tôi, đôi mắt sáng lấp lánh như chú cún con đang điên cuồng vẫy đuôi chờ được khen ngợi. Cho đến khi đám anh em của cậu ta bày ra cái trò ngu ngốc bỏ ếch vào trong túi đồ ăn vặt mà tôi thích nhất. Từ nhỏ tôi đã ghét cay ghét đắng những loài động vật da chân ướt át, cảm giác nhấp nháp dính trên tay ngày hôm đó, đến tận bây giờ nghĩ lại tôi vẫn thấy da đầu tê dại. Lúc ấy tôi ngồi chết chân tại chỗ, sợ đến mức tiếng hét ứ nghẹn trong cổ họng không thể thoát ra ngoài. Đó là lần đầu tiên tôi phản kháng lại sự đụng chạm của Ôn Hạ Quân, và cũng từ đó tôi không bao giờ thích ăn vặt nữa. Ôn Hạ Quân sững người rồi dưới ánh nhìn chằm chằm của cả lớp, cậu ta nhíu mày đầy vẻ mất kiên nhẫn. Chẳng phải trước đây cậu thích lắm sao? Tôi không đáp, quay người đi thẳng về chỗ ngồi. Cổ tay bất ngờ đau nhói, Ôn Hạ Quân giật mạnh, tôi quay lại đối diện với cậu ấy. Lâm Ngọc, cậu nói cho rõ ràng xem nào. Ôn Hạ Quân, tôi không cần lời xin lỗi kiểu này của cậu. Thừa dịp cậu ta ngẩn ra, tôi hất tay cậu ấy ra. Tôi nhìn cậu ta bằng ánh mắt lạnh lẽo, lời còn chưa dứt đã bị cậu ta cắt ngang. Cậu ta vuốt ngược mái tóc, cười khẩy. Lâm Ngọc, cậu đang ảo tưởng cái quái gì thế hả? Ai nói là tôi đang xin lỗi cậu? Tôi làm sai cái gì chứ? Cậu tự mở mắt ra mà nhìn đi, bọn họ ai chẳng có phần. Sống lưng tôi cứng đờ, đưa mắt nhìn quanh lớp học, phát hiện ra quả thật có vài bạn cũng đang lấy đồ từ trong ngăn bàn ra. Cảm giác xấu hổ tủi nhục len lỏi từ gót chân lên tận đầu ngón tay. Khóe mắt tôi lại thoáng thấy nụ cười nhếch mép đắc ý của Ôn Hạ Quân. Lâm Ngọc, lần trước nói quên mua phần của cậu thì cậu không tin, giờ nhớ đến phần của cậu, còn cẩn thận bỏ vào ngăn bàn cho cậu vẫn không tin. Cậu ta thở dài bất lực, có phải tôi làm thế nào cũng không vừa ý cậu không? Giọng của Kiều Di bỗng nhiên vang lên, đúng đấy, Lâm Ngọc, lần này mình làm chứng, Ôn Hạ Quân thật sự không có ý bắt nạt cậu đâu. Hai người bọn họ nhìn nhau cười, đám anh em của Ôn Hạ Quân cũng nhao nhao vào hùa để hòa giải.
nhưng chưa bao giờ tôi cảm thấy lòng dạ nguội lạnh như lúc này. Tôi phải cắn chặt môi dưới để nước mắt không trào ra. Ôn Hạ Quân, đây là trò tiêu khiển mới của cậu dành cho tôi đấy à? Nếu phải thì được thôi. Bây giờ tôi nói cho cậu biết, sau này tôi không cần bất cứ thứ gì của cậu nữa, càng không cần sự đối xử đặc biệt này của cậu. Ôn Hạ Quân im lặng một lúc rồi buông một câu chửi thề. Cậu ta kéo tay Kiều Di, lướt qua người tôi bỏ đi. Ai thèm tốt với cậu chứ? Không còn sự quấy rầy của Ôn Hạ Quân, việc học của tôi tiến bộ nhanh như vũ bão. Nhiều bài toán hóc búa từng khiến tôi đau đầu nay cũng tìm ra hướng giải quyết mới. Thời gian rảnh rỗi còn lại, tôi quen biết được đàn anh trạm trưởng trạm phát thanh. Tôi nhìn chằm chằm vào má anh đến ngẩn ngơ, da trắng thật, còn nhìn thấy cả mạch máu li ti nữa. Đỉnh đầu bỗng nhiên được xoa nhẹ, tặng em này. Tôi cúi đầu nhìn cuốn sách anh đưa tới, trang đầu còn có chữ ký tay của tác giả. Trong đầu tôi như có pháo hoa nổ tung, tôi gần như không kìm được giọng nói đang run rẩy. Sao anh mua được hay thế? Vậy mà tôi chỉ buột miệng nhắc với anh một câu, giờ đã có nó trong tay, dễ dàng đến mức không dám tin. Mãi đến khi về lại lớp học, tôi vẫn chưa thoát khỏi niềm vui sướng ấy, thì thấy Ôn Hạ Quân đang lục lọi lung tung trong lớp. Có người hỏi cậu ta tìm gì, chỉ nhận lại tiếng gầm gừ trầm thấp. Ngọc bội của ông đây mất rồi. Mẹ kiếp, bọn mày có đứa nào nhìn thấy không? Đầu óc tôi đình trệ vài giây. Tôi nhớ khi nhận được miếng ngọc bội đó, Ôn Hạ Quân đã khóc đến ngất đi. 5 năm tuổi, người bà chăm sóc cậu ta từ bé qua đời. Cậu ta quỳ bên cạnh, miệng cứ gọi mãi bà ơi. Ai muốn bế cậu ta đi đều bị cậu ta đấm đá túi bụi. Cháu muốn bà, trả bà lại cho cháu. Gọi mãi, cậu ta bắt đầu khóc nấc lên. Bà ơi, bà không cần Tiểu Ôn nữa sao? Tiểu Ôn đến thăm bà rồi này. Người ta cứ bảo trẻ con lụy tình, thật ra là vì từ lúc lọt lòng, bà nội là người duy nhất luôn ở bên cạnh cậu ta. Bố mẹ đi làm suốt ngày, thời gian quan tâm đến cậu ta chẳng được bao nhiêu. Cậu ta muốn gì, bị ai bắt nạt, sống có vui vẻ không, chỉ có bà nội mới nhận ra. Cho đến tận lúc đậy nắp quan tài, cậu ta vẫn không chịu buông tay. Phải đợi một người chú lấy ra một lá thư và miếng ngọc bội đưa cho mới bế được cậu ta xuống. Đó là kỷ vật duy nhất bà để lại, cũng là vật bất ly thân của cậu ta từ năm đó đến giờ. Tiếng ồn ào xung quanh khiến tôi không thể tĩnh tâm làm bài. Tôi vừa đặt bút xuống thì nghe thấy có người nói, hay là hỏi thử Lâm Ngọc xem. Ôn Hạ Quân đang mất hết lý trí, như người chết đuối vớ được cọc, đôi mắt đỏ ngầu quay phát sang nhìn tôi. Lâm Ngọc, có phải cậu lấy không? Tôi đang ngồi yên, bị cậu ta lao tới bất ngờ làm cho giật mình, va mạnh vào bàn bên cạnh. Các bạn trong lớp tụng 5 tụng 3 trao đổi ánh mắt và cử chỉ với nhau nhưng chẳng ai dám ho he nửa lời. Ôn Hạ Quân dường như đinh ninh là tôi lấy, cứ lục lọi điên cuồng trong ngăn bàn của tôi. Rõ ràng lớp học có biết bao nhiêu người. Lâm Ngọc, có phải vì tôi bắt nạt cậu nên cậu cố tình giấu ngọc bội của tôi đi để trả thù không? Người đang ngồi xổm bỗng đứng phát dậy, ấn chặt hai vai tôi. Chắc chắn là cậu, Lâm Ngọc, chỉ có cậu mới biết nó quan trọng với tôi thế nào. Trả lại đây. Vai bị bóp đau đến mức mất cả cảm giác. Tôi lạnh lùng nhìn cậu ta. Ôn Hạ Quân, tôi không giống cậu, tôi sẽ không dùng điểm yếu của cậu để trả đạp cậu. Cậu ta bỏ ngoài tai câu trả lời của tôi, vẫn một mực ép hỏi rồi đột nhiên buông tay ra. Lồng ngực cậu ta phập phồng, bật cười điên dại. Thừa lúc tôi đang thất thần, cậu ta chụp lấy cuốn sách tôi vừa cất vào ngăn bàn. Soạt một tiếng, cuốn sách bị xé toạc làm đôi. Cậu ta nhìn tôi bằng ánh mắt đầy oán hận. Vai bỗng nặng trĩu, Kiều Di tự nhiên như ruồi gác cầm lên vai tôi. Cô ta chớp mắt với Ôn Hạ Quân, sợi dây đỏ trên ngón giữa tuột ra, phía dưới treo lủng lẳng một miếng ngọc bội sáng trong. Ôn Hạ Quân, có phải cậu lại nhầm áo khoác của chúng mình với nhau không? Sao ngọc bội lại nằm trong túi áo em thế này? Nước mắt rơi xuống trước cả khi tôi kịp cất lời. Ngón tay tôi cứng đờ, quỳ rạp xuống đất nhặt lại cuốn sách đã bị xé nát. Trên trang giấy vẫn còn vương hơi ấm. Môi Ôn Hạ Quân mấp máy. Cậu ta hoảng loạn nắm lấy cánh tay kéo tôi đứng dậy, điên cuồng lau nước mắt trên mặt tôi. Lâm Ngọc, tôi ôm chặt những mảnh sách rách nát vào lòng, đẩy mạnh cậu ấy ra. Tôi gào lên, cút. Cậu ta sững sờ, ánh mắt chuyển từ mờ mịt sang kinh ngạc và cuối cùng hóa thành giận dữ. Kiều Di chạy tới nắm tay cậu ta, liền bị cậu ta hất văng ra. Lâm Ngọc, mẹ kiếp, tôi nhất thời hồ đồ mà cậu cũng trách tôi sao? Không phải chỉ là cuốn sách rách thôi à? Ông đây đền cho cậu 100 quyển là được chứ gì? Trái tim đã nguội lạnh vẫn không thể nào ấm lại được. Tôi lảo đảo đi về chỗ ngồi. Tiếng chửi bới của Ôn Hạ Quân lúc gần lúc xa, một xấp tiền đỏ chói bị ném thẳng vào mặt tôi, đau đến mức tôi phải nghiến chặt răng. Ôn Hạ Quân với vẻ mặt dữ tợn đập mạnh xuống bàn, giả bộ cái gì, cũng đâu phải thứ không mua nổi. Tôi lớn thế này rồi, đây là lần đầu tiên bị người ta sỉ nhục như vậy, mà người này lại là Trúc Mã đã quen biết 10 năm. Tôi cố gắng lục lọi lại những ký ức giữa tôi và Ôn Hạ Quân, nhưng đầu óc vẫn trống rỗng, chút sức lực cuối cùng cũng tan biến sạch sẽ trong khoảnh khắc này. Tôi ngẩng đầu lên một cách máy móc, Ôn Hạ Quân, cậu mua nổi, nhưng tôi không cần, cũng giống như việc sau này tôi sẽ không bao giờ cần cậu nữa. Khi tiếng chuông reo lên, cậu ta lại hạ giọng xuống, nhưng lời nói đã bị tiếng chuông nhấn chìm. Cho đến khi về chỗ ngồi, ánh mắt cậu ta vẫn đảo qua đảo lại giữa mặt tôi và cuốn sách. Trước khi cuốn sách này phát hành, trên đường về nhà tôi hay lải nhải với Ôn Hạ Quân. A Ôn, tôi muốn cuốn sách đó quá đi mất.
Tôi còn nắm lấy quai cặp cậu ta, giơ tay kia lên thể thốt, tín nữ Lâm Ngọc nguyện độc thân 3 năm để đổi lấy việc cướp được sách có chữ ký. Lúc đó sự bắt nạt của Ôn Hạ Quân vẫn còn lúc có lúc không, thậm chí cậu ta càng trêu chọc ác thì quà tặng cho tôi càng nhiều, dỗ dành tôi càng lâu. Thế nên tôi cứ mặc nhiên cho rằng dù có độc thân 3 năm thì sau này tôi cũng sẽ ở bên Ôn Hạ Quân. Nhưng lúc đó cậu ta đập mạnh vào 3 ngón tay đang thể thốt của tôi, quay lưng bỏ đi. Cậu ta không quên lời tôi nói, cũng đã nhờ quan hệ để giành được cuốn sách này từ rất sớm, nhưng ngay trước khi tôi chạm vào được, cậu ta lại giơ cao lên, đi vòng quanh lớp một vòng, vừa đi vừa giao. Ai muốn sách bản tuyệt chủng không? Ai cầu xin tao, tao cho người đó. Sách cậu ta không đưa cho tôi, chỉ vì tôi giận dỗi hành động đó của cậu ta, ngồi lì một chỗ không thèm nói chuyện. Cậu ta nhíu mày, chẳng thèm nhìn tôi lấy một cái, ném thẳng cuốn sách vào xô nước lau nhà đen ngòm, kiêu ngạo như một con thiên nga đen, cần thì lấy, không thì thôi. Lúc đó tôi không hiểu nổi sự mâu thuẫn trong hành động và lời nói của cậu ta. Quả luôn có phần tôi nhớ rõ tôi thích gì, ghét gì, cầu được ước thấy. Nhưng cứ hễ đến lúc nào đó, cậu ta lại trở mặt lạnh lùng với tôi, miệng luôn nói không thích tôi, nhưng bây giờ thì cũng chẳng cần hiểu nữa rồi. Tan học, đi đến tận cửa xe, cảm giác bị ánh mắt ai đó khóa chặt vẫn chưa biến mất. Mở cửa xe, ùa vào cùng hơi lạnh máy lạnh là mùi quýt quen thuộc, vừa ngước mắt lên đã chạm phải ánh nhìn của Ôn Hạ Quân. Cậu ta hoàn toàn không có chút gì khó chịu của việc mới cãi nhau hồi sáng, còn chống tay nhướng mày với tôi. Tôi nhìn về phía ghế lái vài lần, xác định là chú Vương tài xế, mới nhíu mày. Mấy tuần nay tôi đã không còn đi về cùng Ôn Hạ Quân nữa. Mẹ tôi thậm chí vì chuyện này mà càm ràm bên tai tôi mấy lần. Giờ nhìn thấy cậu ta, tôi chỉ thấy chán ghét. Tiểu Ngọc à, mẹ cháu bảo bố mẹ thằng bé hôm nay về nước, bảo chú đưa cả Ôn Hạ Quân về cùng ăn cơm. Câu hỏi tại sao cậu lại ở đây đành nuốt ngược vào trong bụng. Tôi ngồi sát cửa xe, lờ đi ánh mắt nóng rực bên phải, nhắm mắt lại. Mấy lần mở mắt ra đều thấy môi Ôn Hạ Quân mấp máy muốn nói, nhưng cứ hễ cậu ta định mở lời, tôi lại nhắm mắt. Trước kia khi còn thích cậu ta, tôi còn có thể miễn cưỡng nuốt trôi bao nhiêu ấm ức, giờ thì chỉ cần nhìn thấy mặt là thấy phiền. Cho đến khi xuống xe, mặt cậu ta đen như đáy nồi, cửa xe cũng bị đóng cái rầm. Tiểu Ngọc, mau lại đây, chỗ này dành riêng cho hai đứa đấy. Mẹ Ôn Hạ Quân vẫy tay gọi tôi. Bố mẹ tôi nhìn chúng tôi với vẻ mặt đầy mãn nguyện. Có phụ huynh ở đó, tôi không tiện làm họ mất mặt, định lẳng lặng kéo ghế ra xa. Vừa nhấc ghế lên đã bị kéo mạnh về phía cạnh Ôn Hạ Quân. Ánh mắt cậu ta như muốn ăn tươi nuốt sống tôi. Các vị phụ huynh mải mê trò chuyện, chẳng ai cảm nhận được bầu không khí kỳ quặc giữa chúng tôi. Ôn Hạ Quân nghiến răng. Lâm Ngọc, cậu vì chuyện sáng nay mà ghim tôi lâu thế à? Chẳng lẽ định sau này cũng không thèm để ý đến tôi nữa? Không có tôi thì ai thèm đối tốt với cậu như thế? Ai giúp cậu giải quyết mấy cái rắc rối kia? Tay gắp thức ăn của tôi khựng lại, hạ xuống, toàn nói nhảm. Tôi biết cậu ta đang nói đến chuyện gì. Tôi nhìn cậu ta như nhìn một trò cười, trong mắt đầy vẻ khinh thường. Mấy cái rắc rối đó nói trắng ra đều do Ôn Hạ Quân mà ra cả. Một thằng bạn trời đánh nào đó mách nước cho cậu ta, cứ để người ta dọa cho sợ khiếp vía rồi mày xuất hiện như một vị anh hùng, đảm bảo nhỏ đó sẽ yêu mày say đắm. Ôn Hạ Quân nói với bên ngoài là thuần túy thấy vui, và tôi hiển nhiên trở thành sự lựa chọn đầu tiên cho trò đùa của cậu ta. Giờ tự học tối hôm đó cậu ta không đợi tôi, bắt tôi tự về. Thật ra là trốn trong góc, đợi đám côn đồ mình thuê xuất hiện, nhưng xui xẻo thay lại gặp phải một đám côn đồ thật. Chỉ đến khi áo của tôi bị xé rách, cậu ta mới nhận ra mình đã chơi ngu rồi. Lúc đó tôi quả thật đã coi cậu ta là anh hùng. Cho đến hôm nay đi ngang qua cầu thang, nghe thấy có người bày mưu cho Ôn Hạ Quân cách vừa đấm vừa xoa tôi thế nào, tiện thể nhắc lại vụ đó. Tôi dùng đũa quất mạnh vào tay cậu ta, cười lạnh. Vậy tôi có nên cảm ơn tên đầu sỏ gây tội là cậu không nhỉ? Biểu cảm của Ôn Hạ Quân vỡ vụn trong tích tắc, ánh mắt trở nên hoảng loạn. Cậu ta cứng miệng. Chẳng phải sau đó tôi đã giúp cậu xử lý, còn cảnh cáo bọn chúng không được đến nữa sao? Lời cậu nói thì có giá trị chó gì? Ôn Hạ Quân, nếu không có cậu, những rắc rối đó vốn dĩ sẽ không bao giờ xuất hiện. Ôn Hạ Quân nghẹn cổ, mẹ cậu ta gọi mấy tiếng cậu ta cũng không nghe thấy, cả khuôn mặt vặn vẹo. Được, cậu giỏi lắm. Sau này cho dù cậu có quỳ xuống cầu xin tôi cũng sẽ không thèm liếc mắt lấy một cái. Bữa cơm kết thúc trong không vui, tôi và Ôn Hạ Quân cũng hoàn toàn cắt đứt liên lạc, điện thoại, WeChat đều chặn, đi học cũng coi như không quen biết. Mãi cho đến ngày hội thao, tôi vừa bước vào lớp đã phát hiện ra cả lớp trừ tôi ra, ai cũng đã thay đồng phục lớp giống hệt nhau. Bộ đồng phục học sinh trên người tôi bỗng chốc như mọc đầy gai, đâm vào da thịt đau nhói. Lâm Ngọc, Ôn Hạ Quân vẫn chưa đưa đồng phục lớp cho cậu à? Đương sự vừa khéo bước vào từ cửa trước, Ôn Hạ Quân chưa kịp mở miệng, thằng bạn thân của cậu ta đã châm chọc. Chắc là trong mắt đại tiểu thư khinh thường không muốn làm bạn học với chúng ta ấy mà. Nếu không thì sao bao lâu nay chuyện đồng phục lớp cũng chẳng thèm nhắc đến một câu. Cả lớp bắt đầu xì xào, chẳng phải là Ôn Hạ Quân ngay từ đầu đã không định đưa cho cậu ấy sao? Tớ nhớ mang máng là hình như cậu ấy tặng bộ đó cho Kiều Di rồi mà. Một chiếc ghế bị đá văng, cả lớp im bặt. Cậu ta đẩy người đang đứng trước mặt tôi ra, cụp mắt quét nhìn tôi từ đầu đến chân, cười khẩy. Dù sao lớp chúng ta nhất định phải mặc đồng phục lớp giống nhau, cậu không có thì đừng tham gia nữa. Câu nói này của cậu ta làm tôi nhớ đến bộ quần áo độc nhất vô nhị mà cậu ta từng thiết kế cho tôi trước kia.
Cái gì mà giống nhau, chỉ là trò đùa nhắm vào một mình tôi mà thôi. Tôi lùi lại, giữ khoảng cách an toàn với cậu ta. Cậu ta nhíu mày khó chịu, chép miệng một tiếng chậc rồi dùng sức nắm chặt cổ tay tôi, vẻ mặt đầy cợt nhả, hoặc là cậu chuyển lớp đi. Mọi người xung quanh hít hà một hơi lạnh. Tôi nhìn thẳng vào mắt cậu ta, trịnh trọng đáp, được, không tham gia diễu hành cũng không tiếp tục ở lại cái lớp này nữa. Có người đến khuyên giải, tôi bỏ ngoài tai, bắt đầu thu dọn đồ đạc trong ngăn bàn. Từ chuyện đồng phục lớp lần trước, tôi đã biết Ôn Hạ Quân không đời nào chủ động làm thêm cho tôi một bộ nữa. Yêu cầu cậu ta đưa ra cũng chẳng qua là muốn tôi phải hạ mình cầu xin cậu ta. Nhưng từ ngày hôm đó, chỉ cần nhìn thấy mặt cậu ta là tôi đã thấy chán ghét rồi. Lúc thấy thông báo tuyển phát thanh viên, tôi đã đăng ký ngay lập tức và cũng đã trúng tuyển. Còn về chuyện nhìn thấy cả lớp mặc đồng phục đồng bộ, mắt tôi vẫn hơi cay cay một chút. Nhưng chuyện chuyển lớp mà Ôn Hạ Quân đề nghị quả thật rất đáng để cân nhắc. Càng về sau áp lực học tập càng lớn, nếu cứ bị tính khí thất thường của cậu ta ảnh hưởng mỗi ngày thì rất bất lợi cho việc học của tôi. Đẹp lắm, bộ đồng phục lớp này của bọn anh hình như quá hợp với em rồi. Nguyễn Thanh Hành dựa lưng vào tường, ánh mắt ngập tràn ý cười nhìn tôi, mặt tôi nóng bừng lên. Nguyễn Thanh Hành là người đầu tiên đề nghị giúp tôi nghĩ cách khi biết tôi không có đồng phục lớp. Cũng chính anh ấy là người giới thiệu tôi vào làm phát thanh viên. Lúc đó chúng tôi cũng chỉ mới quen nhau vài ngày. Giây trước Ôn Hạ Quân vừa ném bút của tôi đi, giây sau tôi đã gặp được anh ấy. Anh ấy thậm chí còn đi nói chuyện với các bạn và giáo viên lớp anh ấy để làm thêm cho tôi một bộ đồng phục, nam màu đen, nữ màu hồng. Lâm Ngọc, hay là sang lớp anh đi. Khi Nguyễn Thanh Hành nói câu này, ánh mắt anh ấy chưa từng rời khỏi khuôn mặt tôi. Tôi ôm lấy hai má đang nóng ran, để em. Lâm Ngọc, cậu đứng với nó làm cái gì? Ôn Hạ Quân hừng hực lửa giận lao tới, kéo giật tôi ra sau lưng cậu ấy, trừng mắt nhìn Nguyễn Thanh Hành. Một lát sau, ánh mắt cậu ta di chuyển đến bộ quần áo trên người tôi. Cậu ta quay phất đầu lại, túm chặt lấy cổ áo Nguyễn Thanh Hành, hàm răng nghiến chặt vào nhau nghe canh két. Mày dám rủ Lâm Ngọc mặc đồ đôi với mày à? Tôi và Nguyễn Thanh Hành nhìn nhau, cả hai đều hiểu Ôn Hạ Quân đã hiểu lầm, nhưng tôi cũng thừa biết, đang lúc dầu sôi lửa bỏng thế này, Ôn Hạ Quân chẳng còn tâm trí đâu mà suy xét những chuyện khác. Ngay sau đó, cậu ta gằn giọng, chúng tôi là người yêu, dựa vào đâu mà không được mặc đồ đôi? Ôn Hạ Quân, bây giờ không bắt nạt tôi nữa, chuyển sang muốn quản thúc tôi rồi sao? Nguyễn Thanh Hành thoát khỏi sự kìm kẹp của Ôn Hạ Quân, bước đến chen vào giữa tôi và cậu ta, dùng tư thế của một người bảo hộ để tách cậu ta ra. Gió từ phía đối diện rít lên một tiếng vù. Ôn Hạ Quân vung nắm đấm thẳng vào mặt Nguyễn Thanh Hành. Mẹ kiếp, Lâm Ngọc là người của ông đây, chỉ có tao mới được bắt nạt cô ấy chỉ được nghe lời tao. Mày là cái thá gì chứ? Ông đây có không cần cũng không đến lượt mày. Nguyễn Thanh Hành bị đấm lùi lại vài bước, thất thần trong giây lát rồi bất ngờ tung cú đấm vào bụng cậu ta. Hai người ngã nhào xuống đất, giằng co thành một đống hỗn độn. Ôn Hạ Quân mỗi lần tung một cú đấm lại gầm lên một tiếng đầy phẫn nộ. Không đánh mày như tử, ông đây không mang họ Ôn. Bàn tay định can ngăn của tôi khựng lại giữa không trung. Cái người từng tuyên bố cả đời này sẽ không bao giờ thích tôi, bây giờ lại mở miệng ra là người của tôi. Cậu ta lấy tư cách gì mà nói những lời đó? Còn Nguyễn Thanh Hành, người trước mặt tôi chưa từng to tiếng bao giờ, lúc này khóe miệng rỉ máu, từng nắm đấm nện xuống người Ôn Hạ Quân đều dùng hết sức bình sinh. Trong mắt anh là một mảng hàn quang lạnh lẽo. Anh lầm bầm từng tiếng. Không có tư cách với bạn gái tôi, đáng đánh. Bắt nạt bạn gái tôi, đáng chết. Vô lễ với bạn gái tôi, đánh chết. Ôn Hạ Quân nằm vật ra đất cười lớn. Tôi kéo Nguyễn Thanh Hành ra, bàn tay run run giúp anh lau khóe miệng. Đau không? Không đau ạ. Tôi cố ý ấn mạnh một cái, lông mày cũng nhíu chặt theo tiếng kêu của anh. Không ngờ Nguyễn Thanh Hành cũng là một kẻ điên ngầm. Nhưng nhìn anh bị đánh, tim tôi như bị ai bóp nghẹt, lại nghĩ đến việc anh cứ mở miệng ra là một câu bạn gái, ánh mắt tôi càng lúc càng dao động. Trên mặt Ôn Hạ Quân cũng bầm tím, nhưng có lẽ vết thương trên người còn nhiều hơn. Cậu ta chật vật chống tay vào tường, đứng dậy, đôi mắt đen láy giờ đây ảm đạm, mất đi ánh sáng. Lâm Ngọc, cậu không sợ tôi tung chuyện của hai người ra ngoài sao? Tôi không ngờ đã đến nước này rồi. Việc đầu tiên Ôn Hạ Quân nghĩ đến vẫn là đe dọa tôi. Rốt cuộc là chấp niệm lớn đến mức nào mới khiến cậu ta hận tôi đến thế? Lòng bàn tay chợt thấy ngứa ngáy. Nguyễn Thanh Hành ném cho tôi một ánh mắt khích lệ, không cần nói một lời, nhưng tôi hiểu anh muốn nói gì. Vậy thì tốt quá, cậu nói xong đi, tối nay chúng tôi sẽ về xử lý luôn chuyện hôn ước từ bé, cũng coi như cho bố mẹ một lời giải thích. Hôn ước từ bé tuy chỉ là do kèo miệng nhưng hồi nhỏ tôi đã nhận sính lễ rồi. Chuyện này bố mẹ tôi cũng đã ghi nhớ trong lòng từ lâu. Đằng nào bây giờ chúng tôi cũng chẳng ưa gì nhau thì cũng đến lúc giải quyết cho xong. Nghĩ vậy, nhìn Ôn Hạ Quân bỗng nhiên lại thấy thuận mắt hơn đôi chút. Về nhà tôi sẽ dẫn bố mẹ sang nói chuyện. Lâm Ngọc, cậu làm thật đấy hả? Ai rảnh mà đùa với cậu? Đương nhiên tôi và Lâm Ngọc là lưỡng tình tương duyệt. Nguyễn Thanh Hành dịu dàng lúc nãy dường như vừa được bật công tắc nào đó. Anh e thẹn dựa vào vai tôi, hơi thở ấm nóng phả vào vành tai. Hình như tôi cũng lờ mờ hiểu được sự tốt bụng của Nguyễn Thanh Hành đối với tôi bắt nguồn từ đâu rồi. Lâm Ngọc, Ôn Hạ Quân đỏ ngầu đôi mắt gầm lên, nhưng khi thấy sự mất kiên nhẫn trong mắt tôi, giọng cậu ta lại yếu dần. A Ngọc, tôi. Lời còn lại chưa kịp nói ra, tôi đã kéo Nguyễn Thanh Hành quay người bỏ chạy. Bụng Ôn Hạ Quân lại bắt đầu đau,
cơ thể nãy giờ cố gượng ép giờ trượt dài theo bức tường xuống đất. Cậu ta nhìn tôi bỏ chạy như tránh tà thần, trong lòng dâng lên cảm giác khó chịu y hệt như trước đây mỗi lần nhìn thấy tôi là muốn bắt nạt. Chỉ có điều lần này cảm giác ấy mãnh liệt hơn nhiều, giống như mọi giác quan trên cơ thể đều bị bít lại. Cậu ta cười khổ, tự mình nói nốt câu còn dang dở, bây giờ tôi không muốn bắt nạt cậu nữa, chúng ta có thể quay lại như trước kia được không? Tối hôm đó tôi đề cập với mẹ chuyện hủy bỏ hôn ước. Mẹ tôi và các dì hỏi nguyên do, sau đó cũng không nói thêm gì nữa. Trước khi tôi xin phép lên lầu đi ngủ, mẹ xoa đầu tôi, mẹ thở dài. A Ngọc, con chịu ấm ức rồi, đều tại bố mẹ không tốt. Bao năm qua cứ nghĩ biết gốc biết rễ là yên tâm, không nghĩ đến cảm nhận của con, cũng không ngờ lòng người lại thay đổi. Thằng nhóc nhà họ Ôn đó cũng chỉ có cái nết hồi bé là đáng để người ta quý thôi. Chuyện này con không cần lo, bố mẹ sẽ sang nói chuyện với nhà bên đó. Cho dù có phải cắt đứt qua lại, bố mẹ cũng quyết không để con chịu thiệt thòi nữa. Giải quyết xong xuôi chuyện này, tôi thuận miệng đề cập đến việc chuyển lớp. Vừa nghe xong chuyện tôi bị bắt nạt suốt bao năm qua, bố mẹ tôi đang cơn nóng giận bừng bừng, không nói hai lời liền đồng ý sẽ tìm cách lo liệu. Bố tôi thậm chí còn mạnh miệng tuyên bố, cùng lắm thì quyên góp cho trường cái thư viện. Mẹ tôi vốn lý trí là thế, lần này cũng ngồi bên cạnh gật đầu lia lịa. Một đêm ngon giấc, sáng sớm hôm sau, trên mặt bàn sạch bóng, trịnh trọng đặt một cuốn sách mà tôi từng đánh mất 2 lần. Kể cũng lạ, rõ ràng là sách hiếm khó mua, vậy mà tôi lại nhìn thấy tận 4 cuốn có chữ ký tay. Cặp sách còn chưa kịp cất, tôi đã cầm cuốn sách đó đặt trả lại lên bàn Ôn Hạ Quân. Mặc kệ vẻ mặt sững sờ của cậu ta, tôi lại đưa tay vào ngăn bàn, sờ vào cuốn sách mới nhận được mấy hôm trước. Nguyễn Thanh Hành không biết nghe tin từ đâu bảo tôi mất sách, chẳng bao lâu sau đã mang đến cho tôi một cuốn y hệt. Tôi biết cuốn sách này khó mua đến mức nào, nhưng người này cứ như chẳng biết tiếc công sức, luôn mang đến cho tôi bất ngờ. Đằng nào tôi chưa từng làm mất thì cuốn này rõ ràng chỉ có thể là do một người biết chuyện khác tặng thôi. A Ngọc, chẳng phải cậu rất thích sao? Tôi lười biếng liếc nhìn cậu ta một cái, nhạt nhẽo mở miệng, đồ cậu tặng tôi đều không thích. Phòng học đang yên tĩnh bỗng vang lên tiếng chửi thề, cái gì chứ? Lâm Ngọc, cậu có biết Ôn Hạ Quân vì mua cuốn này cho cậu mà tốn bao nhiêu tiền không? 3 vạn tệ đấy, chỉ vì một cuốn sách rách. Cậu ấy chỉ muốn bù đắp cho cậu một chút, cậu đừng có mà không biết điều. Ôn Hạ Quân lườm người kia một cái, ra hiệu, đừng lắm lời, tôi coi như không thấy, cầm sách ngữ văn lên bắt đầu đọc bài Xích Bích Phú. Cậu bạn cùng bàn vẫn luôn im lặng bỗng đẩy gọng kính lên tiếng, nhưng trước kia cậu ta bắt nạt Lâm Ngọc như thế, ai mà dám tin chuyện này là thật hay giả, dù sao tôi cũng không dám. Kẻ kia nghệt mặt ra, tức tối phì một tiếng, vốn dĩ chỉ là đùa giỡn, làm gì mà căng, chuyện quá khứ đều là hư ảo, còn việc Ôn Hạ Quân đối tốt với cô ấy là thật 100%. Mua quà đưa đón về nhà, bọn này rủ cậu ấy đi chơi còn không được, thế mà chưa gọi là tốt à? Lần này tôi không để hắn ta tiếp tục thao thao bất tuyệt nữa. Tôi nhìn thẳng vào Ôn Hạ Quân, nghiêm túc nói: nếu tiền đề của tốt là xấu thì phiền cậu đừng tự đa tình mà thể hiện năng lực lên người tôi nữa, tôi thật sự không có hứng thú. Còn cả Trương Hữu nữa, lời hay ý đẹp cậu nói hộ cậu ta hết rồi, vậy bao nhiêu tủi nhục tôi chịu đựng trước kia thì tìm ai bồi thường? Tặng quà đưa về nhà, có chút ân huệ con ấy mà cậu cũng dám lôi ra kể công à? Tôi đã tạo ra ảo giác gì khiến các cậu nghĩ là tôi không mua nổi những thứ đó vậy? A Ngọc, tôi không có ý đó, tôi chỉ là bây giờ tôi biết trước kia mình đã sai rồi. Ôn Hạ Quân vẻ mặt đầy nôn nóng, sải bước đến trước mặt tôi, ngồi xổm xuống để tầm mắt ngang bằng với tôi. Tôi biết cậu xứng đáng với tất cả những gì tốt đẹp nhất trên thế giới này, nhưng tôi hy vọng tất cả những thứ đó đều là do tôi mang đến cho cậu. Tôi không cho cậu ta thời gian phản ứng, đột ngột đứng bật dậy, cạnh bàn va mạnh vào cằm cậu ta. Ôn Hạ Quân mất đà, ngã ngồi xuống đất. Cậu ta ngơ ngác nhìn tôi. A Ngọc. Tôi nhìn xuống cậu ta, nụ cười không chạm đến đáy mắt. Ôn Hạ Quân, dáng vẻ này của cậu rẻ tiền thật đấy. Màu đỏ ửng lan nhanh từ cổ lên tận mặt. Cậu ta trợn tròn mắt không thốt nên lời. Thủ tục chuyển lớp được giải quyết rất nhanh. Chẳng bao lâu sau, tôi đã ôm cả người lẫn sách chạy sang lớp bên cạnh. Khóe môi cong lên, tôi đi đến vị trí trung tâm nhất của lớp học, gõ nhẹ lên góc bàn, xin chào bạn cùng lớp. Nguyễn Thanh Hành ngẩng đầu lên khỏi trang sách, ánh mắt sáng bừng. Ánh mắt ấy như đâm thẳng vào tim tôi. Khóe miệng đang mím chặt của anh cong lên, lộ ra chiếc răng khểnh bên trong. Tôi xấu hổ quay mặt đi chỗ khác. Sao không gọi anh qua giúp em dọn đồ. Anh vừa nói vừa đỡ lấy đồ đạc trên tay tôi, dẫn tôi đi về phía cuối lớp. Thầy giáo bảo em tạm thời ngồi đây, anh cũng thương lượng với bạn cùng bàn đổi chỗ rồi, lần sau em có thể chuyển thẳng qua ngồi cùng anh. Không cần, tôi mím môi nghiêm túc từ chối. Thế thì không hợp lý lắm. Anh cong môi cười, vẻ không hiểu. Em thích không khí ở phía sau hơn. Không để anh nói tiếp, tôi giục anh mau chóng làm bài tập. Sau đó tôi ôm lấy trái tim đang đập loạn nhịp của mình, ngồi cùng anh. Chắc chắn tôi chẳng còn tâm trí đâu mà học hành nữa. Tận hưởng cuộc sống học đường vui vẻ được vài ngày thì đến ngày thứ 3, mọi thứ kết thúc. Ôn Hạ Quân đứng ở cửa, đôi mắt đỏ ngầu nhìn chằm chằm vào tôi. Lâm Ngọc, đừng đùa với tôi nữa, mau về lớp đi. Tôi vừa đảo mắt một vòng, tầm nhìn về phía Ôn Hạ Quân đã bị che khuất. Nguyễn Thanh Hành bước đến trước mặt cậu ta. Ôn Hạ Quân, cậu nhầm rồi, Lâm Ngọc bây giờ là người của lớp tôi, đang là giờ tự học buổi sáng, phiền cậu cút ngay cho.
Mọi người trong lớp đều đổ dồn ánh mắt về phía này. Nguyễn Thanh Hành ít khi tỏ ra gay gắt với ai, 2 lần hiếm hoi đều là vì tôi. Trái tim vốn bị lạnh nhạt bao lâu nay bỗng ấm sực lên, nhưng để tránh cho hai người họ lại lao vào đánh nhau, tôi chen vào giữa. Thanh Hành, anh về chỗ học trước đi. Tiện thể tôi nháy mắt với anh, ra hiệu mình có thể tự giải quyết. Anh cười bất lực, lắc đầu. Tôi quay sang Ôn Hạ Quân, đừng đến làm phiền tôi nữa. Trước đây cậu bảo không tham gia đội hình diễu hành của lớp, tôi đã không tham gia. Bảo tôi đổi lớp, tôi cũng đổi rồi. Bây giờ tôi chỉ có một yêu cầu với cậu, mau biến khỏi mắt tôi ngay. Sau này coi như không quen biết. Cậu gọi cậu ta là Thanh Hành. Tôi nhìn cậu ta một cách khó hiểu, có vấn đề gì sao? Lâm Ngọc, lâu lắm rồi cậu không gọi tôi là A Ôn. Tôi bị cậu ta hỏi đến ngẩn người, bực bội bắt đầu lục lọi ký ức. Hình như là từ lúc cậu ta bắt đầu bắt nạt tôi đã không còn gọi tên thân mật của cậu ta nữa. Nhưng chuyện này thì liên quan gì đến tôi? Tôi lập tức đẩy cậu ta đang từ từ tiến lại gần mình ra. Ồ, không có việc gì thì đi nhanh lên, tôi không có thời gian nghe cậu giãi bày tâm sự đâu. Ánh mắt thất vọng của cậu ta rơi vào đáy mắt tôi, nhưng chẳng gợi lên bất kỳ gợn sóng nào. Quả nhiên tôi đã buông bỏ được cậu ta rồi. A Ngọc, tôi sẽ chứng minh. Ôn Hạ Quân còn chưa kịp chứng minh cái gọi là tấm lòng của mình thì đã lại tìm đến cửa. Cậu ta lấy ra đôi vòng tay bằng vàng mà người lớn hai nhà đã đánh cho chúng tôi từ rất lâu về trước. Cậu cũng không cần nó nữa sao? Đôi vòng ý nghĩa phi phàm này giờ đây được lôi ra chỉ càng làm tăng thêm ý muốn vứt bỏ trong tôi. Không cần nữa. Không được, Lâm Ngọc, cậu không thể không cần nó, cũng không thể không cần tôi. Lần đầu tiên tôi nhìn thấy một Ôn Hạ Quân như thế này. Cậu ta nắm lấy tay tôi, gần như quỳ rạp xuống đất, dáng vẻ như một kẻ sắp bị cướp đi món đồ yêu quý nhất. Ôn Hạ Quân, cậu là cái thá gì mà xứng để tôi để mắt tới? Tôi hất tay cậu ta ra, nhốt cậu ta ở ngoài cửa. Đeo tai nghe lên, tôi phớt lờ những lời sám hối muộn màng. Thứ tình cảm đến muộn chẳng đáng một xu. 1 năm thoáng chốc trôi qua, Nguyễn Thanh Hành tỏ tình với tôi ngay sau khi kết thúc kỳ thi đại học. Lần này tôi không né tránh anh nữa, ôm trọn cả anh và bó hoa hồng trong lòng anh. Vậy thì ở bên nhau cả đời nhé. Có người nói, sự tổn thương như chiếc đinh đóng vào thân cây, dù nhổ ra thì vết sẹo vẫn mãi nằm ở đó. Ôn Hạ Quân nhân danh Trúc Mã để bày ra những trò đùa ích kỷ, tưởng rằng Lâm Ngọc sẽ mãi dung túng cho mình. Để rồi khi cô quyết định quay lưng, sự hối hận muộn màng của cậu ta, dù có đáng giá bao nhiêu cũng không thể sưởi ấm một trái tim đã nguội lạnh. Thật may mắn, Lâm Ngọc đã tỉnh táo bước đi để nhận lấy sự trân trọng xứng đáng từ Nguyễn Thanh Hành. Câu chuyện là bài học đắt giá cho tất cả chúng ta. Hãy trân trọng người bên cạnh bằng sự tử tế ngay từ đầu, bởi không phải lời xin lỗi nào cũng đổi lại được một cơ hội để làm lại. Nếu yêu thích câu chuyện này, các bạn hãy nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Hãy để lại bình luận phía dưới để chia sẻ cảm nghĩ của bạn về quyết định của Lâm Ngọc. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện tiếp theo.